Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Nội lực tức là bạn đang bắt đầu dần chinh phục cái bóng tối trong con người của mình, chinh phục, vượt qua phiền não của mình, muốn bị thúc giục, bản năng thúc đẩy nhưng mà vẫn không hành động. Vậy thì khi bạn ngồi thiền nghĩa là bạn đang tạo sinh nội lực, và nội lực này sẽ giúp bạn chống chọi với những cái lằn tên mũi đạn trong cuộc đời, những sóng gió, những bão táp, những cái sự tấn công, những sự xúc phạm, những sự sỉ nhục, những sự bất bát, sự thất bại, sự coi thường của người khác, mà bạn vẫn không thay đổi sắc mặt, vẫn không có phản ứng gì cả, vẫn không có bầm gan tím mật, vẫn không có khóc lóc, vẫn không có khổ đau. Là tại vì sao? Là tại vì bạn đang huấn luyện cho cái tâm của mình một cái thói quen là quay vào bên trong, đừng có để ý cái bên ngoài. Chứ đợi tới khi mà bị người khác tấn công rồi bạn mới nói là thôi đừng có để ý tới cái lời người đó, đâu có kịp nữa. Mình phải có một cái lực nào có sẵn ở trong con người của mình để nó đối kháng với những cái tác động bên ngoài. Vậy thì khi mình hành thiền là mình tạo sinh ra cái nội lực đó. Mình có một cái giờ rõ ràng và mình phải tuân thủ nghiêm ngặt, phải tôn trọng hoàn toàn cái giờ đó. Tới giờ đó là mình phải xách gối đi ngồi thiền. Thay vì mình nói mình đi ngồi thiền thì nghe nó hơi xa xôi quá. Mình nói mình đi tạo sinh nội lực, xây dựng sức mạnh ở bên trong, hay là trở về nương tựa chính mình, hoặc là đi nạp năng lượng trở lại. Rồi khi mình ngồi thiền như vậy là mình nuôi nhiều người lắm. Trước hết là mình nuôi chính mình nuôi năng lượng bình an cho cơ thể của mình. Cơ thể mình là rất là hạnh phúc, nó vỗ tay, nó reo hò: cảm ơn anh, cảm ơn chị, giờ này mới cho tôi ngồi yên xuống. Tôi đang rất là cần được ngồi yên xuống, không có muốn ngồi trên máy tính nữa. Tại vì khi mình ngồi trên máy tính là hai vai mình nó gồng lại như vậy, người mình co rúm lại, là mặt nhắm nhìn vào màn hình. Đó là chưa kể khi các bạn coi phim hành động, action movie, tay chân co quắp, rồi coi phim có tính chất kích động hạt giống ham muốn, làm con người mình nó căng thẳng dữ dội. Thì những cái sản phẩm đó là những cái sản phẩm độc hại, nó xếp vào cái hàng gọi là poison food, là độc tố. Ở làng quê của nước Mỹ, như là những cái tiểu bang như là Montana, Wyoming hay là Alaska, tôi có đến những cái nơi đó thì trẻ con không bao giờ được xem tivi cả. Mà thật ra thì họ không có tivi, họ không có sắm tivi, mặc dù là họ có khả năng nhưng mà họ không có sắm. Tại vì họ nghĩ rằng những cái gì trên tivi đều là chất độc hết, poison food. Nó rất là nguy hiểm cho trẻ con. Chỉ cần nó xem một cái chương trình quảng cáo là nó muốn tùm lum hết. Nó sống như vậy bình yên quen rồi. Tất nhiên là ở trên TV nó cũng có sinh tố, nhưng mà rất là khó để mà chọn lọc cái nào là sinh tố, cái nào là độc tố. Chen giữa sinh tố là đầy độc tố hết. Và khủng khiếp nhất là Internet. Cho nên những cái vùng miền quê của nước Mỹ, họ cố gắng loại trừ những cái yếu tố công nghệ hiện đại. Tại vì họ biết công nghệ hiện đại thì rất là cần thiết, là cái phương tiện hỗ trợ rất là tốt cho cái tiện nghi con người. Nhưng mà cái mặt trái nó khủng khiếp quá, họ không kiểm soát hết. Cho nên họ cực đoan là họ loại luôn. Họ sống gần gũi với thiên nhiên, họ tin tưởng vào thiên nhiên, hoặc là họ tin tưởng vào chính họ. Và khi bạn ngồi yên thì bạn nuôi thân rồi bạn nuôi tâm mình. Tại vì khi bạn ngồi yên xuống thì những cái ham muốn, những cái đòi hỏi, những cái phản ứng, sự chống cự, sự tức giận bắt đầu nó lắng xuống. Và tâm bạn nó cũng giống như là một mảnh đất vậy.
nó có rất nhiều hạt giống ở trong đó. Nó có những cái hạt giống rất là tốt và có những hạt giống rất là xấu. Và tùy bạn đặt mình vào cái môi trường nào, và tùy vào cái thái độ bạn có biết bảo vệ tâm mình hay không, gọi là phòng hộ, mà những cái hạt giống trong bạn nó sẽ bị kích hoạt. Nếu bạn sống trong một môi trường không lành, có nhiều chất độc quá, chung quanh bạn mọi người đều ứa ra chất độc mỗi ngày, người này giận hờn, người kia nghi kỵ, người nọ thành kiến, rồi độc đoán, rồi dối trá, thì thế nào nó cũng chạm vào cái hạt giống trong bạn, và thậm chí là nó sẽ tưới thầm. Một thời gian thì bạn thấy con người mình nó thay đổi, là do nó bị đi ô nhiễm môi trường. Và ngược lại, nếu mà bạn sống trong một cái môi trường lành tính, ai cũng cố gắng hoàn thiện bản thân, cố gắng quản chế những năng lượng tiêu cực của mình, thì như vậy bạn sẽ được tưới tẩm vào những cái hạt giống tốt. Là dĩ nhiên là cũng có trường hợp đặc biệt là có những người họ sống trong cái môi trường xấu nhưng mà họ vẫn không bị nhiễm ô, thì những người như vậy rất là hiếm hoi trong cuộc đời. Họ phải có một cái sự luyện tập nào đó họ mới có được cái khả năng đó, còn hầu hết là đều bị nhiễm. Và khi bạn ngồi thiền nghĩa là bạn đang thanh lọc tâm của mình. Mỗi khi năng lượng tiêu cực nó trồi lên thì bạn nhận diện, bạn gọi tên: chào em bé giận hờn, chào em bé ghen tuông, chào em bé kỳ thị, chào em bé sợ hãi, vân vân. Mỗi lần nó trao lên là hello my worries, hello my anger, my fear, thì nó không thể phát triển được nữa. Ngộ như vậy đó, khi bạn nhìn mặt nó, chúng ta có cái từ là recognize, nhận ra, phát hiện ra, thì những năng lượng tiêu cực nó không thể phát triển được, nó bị đứng lại chỗ đó. Và thậm chí là nếu mà cái năng lượng tỉnh thức của chúng ta mạnh thì chúng ta nhìn vào nó một hồi thì nó bắt đầu suy yếu, nó có thể đốt cháy được phiền não. Thế cho nên khi bạn ngồi thiền là bạn đang nuôi dưỡng tâm hồn của mình, bạn thanh lọc tâm của mình. Mỗi lần cặn cáo nổi lên là bạn lọc ngay lập tức. Còn hàng ngày vì mình phải chú ý quá nhiều đối tượng bên ngoài, mình bị cuốn theo công việc, cuốn theo đối tượng, cho nên phiền não nó xảy ra ở bên trong nhưng mình không có nhận ra được, và nó bắt đầu nó đồng nhất mình với nó. Thí dụ khi mà cơn giận nó nổi lên, cái bạn trở thành người giận. Khi mà nỗi sợ hãi trào lên thì bạn trở thành một con người sợ hãi. Còn nếu mà bạn tỉnh táo, bạn nhận ra thì bạn lùi lại một bước, bạn nhìn vào nó thì nó đứng một bên, bạn đứng một bên. Bạn trở thành kẻ quan sát và nó trở thành kẻ bị quan sát. Giống như là bạn đang watching a movie, bạn đang xem một cuốn phim của chính mình, và bạn quan sát nữa. Dưới cái ánh sáng quan sát đó, chúng ta gọi là năng lượng tỉnh thức, thì đối tượng đã bị thiêu đốt hoặc là bị suy yếu, và lần sau nó có trở lại thì nó yếu ớt hơn. Nghĩa là chúng ta đang không cung cấp thức ăn cho nó. Điều này chúng ta chỉ có thể làm được khi mà chúng ta không có bị những đối tượng bên ngoài cuốn đi. Chúng ta thực sự là đang rảnh rang, tâm chúng ta đang thực sự rảnh rang để quan sát tất cả mọi hiện tượng tâm lý. Khi bạn ngồi yên là bạn nuôi dưỡng người thương của mình, tại vì bạn không có ứa chất độc ra nữa. Ít nhất là trong giây phút bạn ngồi thiền, ít nhất là có nửa giờ không có gây phiền nhiễu, nửa giờ không có ứa ra những cái suy nghĩ tiêu cực, nửa giờ không có nói năng, không có hành động những cái gì gây nát lòng người khác.
đó là mình đang nuôi dưỡng. Ít nhất đứng về mặt tiêu cực là mình không làm những cái điều gì tồi tệ, nhưng mà đứng về mặt tích cực thì bạn ngồi đó một hồi thì năng lượng bình an nó xuất hiện, năng lượng thương yêu cũng xuất hiện theo. Thường thường thương yêu nó hay đi theo cái bình an lắm, tại bình an là trạng thái của cái tôi nó bị thuần phục, cái tôi nó lắng yên xuống. Cái tôi tức là cái sự ích kỷ, mà cái sự ích kỷ hẹp hòi nó lắng xuống thì tất nhiên là cái vị tha, cái vị người, cái nhân ái, cái tình thương lớn nó sẽ biểu hiện ra. Nhạc sĩ Quốc Bảo đã từng nói là bình yên một thoáng cho tim mềm. Chỉ cần một thoáng bình yên thôi là trái tim nó mềm ra. Mềm ra có nghĩa là nó không cố chấp nữa, nó không có hận thù nữa, nó không có toan tính, nó không có ăn thua đủ nữa. Mềm ra là chấp nhận. Mà chấp nhận có nghĩa là trái tim bắt đầu nó giãn nở. Mình ngồi yên, mình có thể nuôi ông bà cha mẹ tổ tiên của mình, tại vì ông bà cha mẹ tổ tiên của mình có mặt trong từng tế bào, trong từng hơi thở. Các vị đừng có tưởng rằng cha mẹ hay ông bà tổ tiên của mình vẫn còn sống ở bên ngoài và họ chỉ là những cái đối tượng đó thôi. Họ còn là những cái gì đã trao truyền cho mình trong suốt cái tuổi ấu thơ, trong cái quá trình mà mình lớn lên. Và cho tới bây giờ khi mà mình còn tiếp xúc với họ thì những cái tinh hoa của họ đã đi vào trong người của mình. Cái con người của mình từ tài năng cho đến sự hiểu biết, cho đến đạo đức, cho đến thái độ ứng xử, cho đến lòng nhân ái, tất cả những cái thứ đó đều có sự đóng góp rất là lớn của cha mẹ ông bà tổ tiên của mình. Cho nên nếu mà mình bình yên thì ông bà cha mẹ của mình cũng được bình yên. Còn nếu mà mình chạy ngược chạy xuôi, mình còn lận đận, mình còn khổ lên khổ xuống thì cha mẹ ông bà tổ tiên mình lãnh đủ hết. Chứ vì đừng có tưởng là mình kiếm thật nhiều tiền là mình nuôi được cha mẹ ông bà tổ tiên mình đâu. Mình đem tiền về nhưng mà mình mặt lớn mặt nhỏ, mình căng thẳng, mình tức giận, mình thiếu lễ độ, mình ngang ngược, rồi mình cố chấp, rồi mình áp đặt, rồi mình gây phiền nhiễu, thì những cái năng lượng độc hại đó nó quá nhiều so với một ít cái quyền lợi mình đem đến, thì họ không có hạnh phúc gì mấy. Và của cho không bằng cái cách cho. Mình không có nhiều điều kiện vật chất nhưng mà mình có năng lượng bình an, mình có tình thương, mình có lòng bao dung, mình có sự nhẹ nhàng, tươi mát. Đây là những cái thứ thật sự là quý giá trong cái xã hội ngày nay. Nhìn đâu đâu ai cũng căng thẳng, ai cũng mệt mỏi, ai cũng đầy sợ hãi. Duy nhất của mình là tỉnh bơ, nhẹ nhàng, thông dong, bình thản. Biết làm sao mà được như vậy. Hồi đầu thì bị nhiều người cười chê, nói mình là không giống ai hết. Nhưng mà cuối cùng rồi mọi người cũng nhận ra được rằng ai cũng cần cái chất liệu đó thì mới có thể đạt được những cái giá trị hạnh phúc chân thật, mới có thể đứng vững được trong cuộc đời này. Cho nên quý vị đã mài dũa cho mình một vài cái kỹ năng để mưu sinh rồi, để gắn kết với cộng đồng rồi, mà không biết cái sự gắn kết này nó có thành công hay không, thì bây giờ quý vị cũng nên mài dũa thêm những cái kỹ năng khác. Trong đó có kỹ năng ngồi thật là yên. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn trong bài Mỗi Ngày Tôi Chọn Một Niềm Vui có câu là mỗi ngày tôi chọn ngồi thật yên. Ngày xưa tôi cũng chơi thân với anh Trịnh Công Sơn vào những năm 1996, 97, 98, 9, giữa 99. Và tôi cũng hay ghé cho anh chơi và anh cũng hay ghé cho tôi chơi. Và có những buổi sáng sớm thì anh có rủ tôi ghé chơi thì tôi thấy anh ngồi ở trong sân vườn nhà. Mặc dù trên bàn có ly rượu, ngồi yên nhưng mà có ly rượu, không bao giờ rời khỏi cái chai rượu. Nhưng mà anh không có uống, anh cứ để đó vậy thôi. Và anh ngồi trên chiếc ghế dừa, không có đàn, không có hát, không có nốt nhạc gì cả. Anh ngồi anh dựa vào đó và anh nhìn nắng xuyên qua tàn cây, nhắm mắt thưởng thức. Trịnh Công Sơn ngày xưa cũng là một cái người nghiên cứu về thiền rất là nhiều. Thiền của Suzuki, thiền Zen, thiền Nhật Bản.
Và đời sống của anh ảnh hưởng từ thiền rất là nhiều. Và tôi nghĩ phải có một cái sự luyện tập nào đó thì mới ra được một Trịnh Công Sơn như vậy. Và anh Sơn rất là thích cái cảm giác đó. Nhiều khi anh ngồi 3-4 tiếng đồng hồ, từ 7-8 giờ sáng anh ngồi tới trưa luôn, và chỉ nghe chim hót, chỉ nhìn giọt sương trên ngọn cỏ, và chỉ nghe tiếng chuông nhà thờ đổ, chỉ nghe tiếng xôn xao của những người xung quanh. Và anh kể là anh rất là thích nghe tiếng rao bán tàu hũ đi ngang qua con hẻm của anh. Đó là nhịp điệu của sự sống. Mình phải đang sống thì mình mới nghe được những cái nhịp điệu đó. Còn mình không có sống thì mình không có nghe được. Mỗi ngày tôi chọn ngồi thật yên. Rồi mỗi ngày tôi chọn một niềm vui, thì cái niềm vui đó là ngồi thật là yên. Có nhiều niềm vui được liệt kê ra, như là đến anh em, đến bạn bè, rồi ca hát. Nhưng mà một trong những niềm vui mà Trịnh Công Sơn cũng rất là thích, rất là nâng niu trân quý, đó là được ngồi yên. Và Sơn kể là không phải là ở nhà mới tập ngồi yên, mà nhiều khi ngồi giữa bạn bè vẫn có thể ngồi yên được. Bạn bè đang nhậu nhẹt, đang ca hát thì Sơn vẫn ngồi yên được. Trong bài hát Lời Thiên Thu Gọi có cái câu là: nhiều khi thấy vui cười, nhiều khi đứng riêng ngoài. Tức là trong một cái cuộc vui như vậy đó, mình cũng cười cũng vui, nhưng mà tâm hồn mình nó đặt ở một cái chỗ khác, đi tìm một cái sự bình an riêng, không có muốn bị cuốn vào cái cuộc vui đó. Tại biết cuộc vui nào rồi nó cũng tàn, và nó tàn phá rất là nhiều để mình lao theo nó. Cho nên là Sơn lùi lại một bước để giữ cái phong độ của mình, giữ cái tâm của mình trong cái cuộc vui đó. Và nhiều khi mình ngồi giữa bạn bè thân thiết, nhưng mà hai tâm hồn xa lạ. Họ thì nghĩ những cái điều thực tế nhất, làm cách nào để làm ra tiền của, còn mình thì lại nghĩ những cái giá trị sâu sắc của tâm hồn. Cho nên là nhiều khi thấy vui cười, nhưng mà nhiều khi đứng riêng ngoài, ở trong mọi người nhưng mà tâm hồn thì ở bên ngoài. Thì những lúc đó Sơn nói là anh chỉ dựa vào ghế và trở về với thân thể, với hơi thở của mình, để có một cái điểm tựa. Lúc đó tâm nó cũng chới với, nó cũng lạc lõng, nó có một sự chống chọi với cái sự níu kéo của rượu, của nhạc, của người đẹp, hay là của những cuộc vui, thì lại trở về với chính mình. Và tất nhiên là không phải lúc nào Sơn làm cũng tốt hết, cho nên là cũng khổ đau lận đận trong tình trường. Nhưng mà nhiều khi bạn ngồi yên như vậy là bạn đang rất là yêu nước, yêu dân tộc, yêu cộng đồng. Không nhất thiết là lúc nào bạn phải làm một cái gì đó thì bạn mới giúp đỡ được người khác. Có những lúc bạn không nên làm gì cả thì bạn mới giúp được. Cái này đúng là doing nothing isn't doing something. Nhưng khi bạn đừng có nói nữa. Nếu bạn nói thì sẽ đổ vỡ. Nói là càng tạo thêm sự hiểu lầm, càng nói càng đánh mất giá trị của mình. Cho nên là im lặng không nói. Vậy thì khi bạn thực tập Noble Silence, thực tập im lặng, nghĩa là bạn đang doing nothing, nhưng mà kỳ thực là bạn đang làm một cái gì đó rất là có giá trị ở bên trong. Biết mà không nói, thấy bất bình mà tạm thời chưa thể lên tiếng được. Tại vì lên tiếng thì chỉ có gây gổ, chỉ có giận hờn, chỉ có tạo ra khoảng cách thôi. Và chúng ta bắt đầu thực tập im lặng. Cái đó nó tạo ra cái nội lực, cái sức mạnh. Các vị cố gắng thực tập từ đây cho tới kết thúc khóa tu mà mình vẫn giữ được sự im lặng, thì các vị thấy là mình có một cái sự chuyển biến ở bên trong. Mình thấy mình có một chút tự tin nó được sinh ra. Thường cái chữ tự tin bị mọi người hiểu lầm, đó là khi mà mình làm được một cái gì đó, tức là mình thể hiện được tài năng của mình thì mình có tự tin. Hoặc là đơn giản là cái giò mình dài quá cái mình có tự tin, được nhiều người khen là có tự tin. Hoặc là mình xài cái bóp hàng hiệu gì đó cái mình có tự tin. Mang đôi guốc cao cũng có tự tin. Đi xe hơi đẹp cũng có tự tin. Làm công việc được nhiều tiền cũng có tự tin. Mà đi bên cạnh người đẹp cũng có tự tin. Mình có một người yêu hay là người bạn đời đẹp, có tài là mình cũng có tự tin.
Nhưng mà những cái đó đâu phải là tự tin đâu. Cái đó là tha tin. Tức là niềm tin nó đến từ bên ngoài. Là do bạn tin như vậy, là do người khác tin như vậy. Tức là những người xung quanh họ thấy điều đó đúng, điều đó hay, điều đó đẹp, và họ ca ngợi, họ tung hê bạn, cho nên bạn đã tin vào điều đó. Rồi tới khi họ hết tin nữa, họ chê, họ phủ nhận, họ mạ lì, họ xúc phạm, thì bạn đã mất sạch niềm tin vào chính mình. Bạn hết tin vào bản thân của bạn luôn. Vậy có phải là niềm tin của bạn trước đây là được tạo dựng bởi người khác không? Do người khác tin vào bạn cho nên bạn cũng tin vào bạn luôn. Và tới khi người khác hết tin vào bạn thì bạn cũng không còn tin vào bạn nữa. Cái đó đâu phải là tự tin đâu. Tự tin có nghĩa là bạn, chỉ một mình bạn thôi, dù chỉ một mình bạn vẫn tin vào chính mình, mà không cần có một người nào nữa tin vào bạn. Bạn vẫn tin vào chính mình. Mà làm sao để bạn tin vào chính mình? Đó là khi bạn chiến thắng chính mình. Bạn làm chủ được những cảm xúc của mình, làm chủ được những cái vọng động ở bên trong của mình. Mỗi ngày mình vượt qua được sự lười biếng, vượt qua được những cám dỗ, vượt qua được tâm sân hận, vượt qua được những thành kiến, những cố chấp, thì sức mạnh bên trong nó trỗi dậy, thì niềm tự tin nó sẽ trỗi dậy theo. Tức là bạn tin vào bạn có thể sống ở bất cứ nơi đâu cũng được. Bạn tin rằng bạn có thể tạo dựng bình an và hạnh phúc bất cứ nơi đâu cũng được, mà không cần phải dựa vào một đối tượng nào hết. Cái đó gọi là tự tin. Vì tiền ngồi yên nó cho bạn nhiều thứ lắm. Như hồi nãy chúng ta đang nói, đó là khi bạn ngồi yên nghĩa là bạn đang yêu thương những người thân của mình, yêu thương cộng đồng, yêu thương dân tộc. Là ít nhất là khi bạn ngồi yên như vậy thì cái tôi của bạn đã bớt hăng máu, bớt điên cuồng. Bạn làm cho cái tôi kiêu căng ngạo mạn của bạn lắng xuống. Cho nên khi bạn học võ là bạn phải học thiền. Tại vì học võ là bạn khơi dậy cái tính kiêu căng, cái tính chiến đấu, cái tính không nhường nhịn. Cho nên bạn phải học thiền để đưa cái sự hăng máu, đưa cái sự kiêu căng đó xuống. Bây giờ bạn không học võ mà bạn đi làm trong công ty thì nhiều khi bạn cũng bị kiêu căng, cũng bị ngạo mạn, là tại vì nó tưới tẩm vào cái tài năng của bạn. Nơi đó bạn được thể hiện tài năng của bạn. Về nhà thì mình không có tài gì hết, không biết làm gì hết, cho nên về nhà mất tự tin, cho nên không có muốn về nhà, kiếm chuyện đi làm việc suốt, ra ngoài cho nên có tự tin. Tại vì bên ngoài ta tung hê mình, ở nhà toàn là chê bai không. Và khi bạn ngồi thiền như vậy thì bạn sẽ nghĩ ra được nhiều thứ. Sau những giờ ngồi thiền, tâm bạn bắt đầu sáng suốt, tươi tỉnh, giống như là bạn vén cái áng mây mù ra khỏi tâm thức của bạn. Bạn thấy được nhiều thứ sâu sắc. Và trong đó bạn thường thấy cái gì là quyền lợi của tập thể và cái gì là quyền lợi của cá nhân. Trước đây bạn bị nhập nhằng giữa tư hữu với quyền lợi của cộng đồng. Cho nên khi bạn doing nothing thì thực sự là bạn doing something. Có những lúc bạn không làm gì hết mà nó lại làm ra được rất là nhiều thứ. Vậy thì bạn nên có một cái câu tự hỏi bản thân mình, đó là bây giờ mình nên làm gì hay là mình không nên làm gì để cho người thương mình có hạnh phúc. Tại vì từ nào giờ mình chỉ hỏi có một câu là bây giờ mình nên làm gì, cho nên làm hết cái này tới cái khác, là càng làm thì càng làm khổ người thương của mình. Thì bây giờ nếu mà mình không có câu trả lời thì sau có tu về mình hỏi: anh ơi, bây giờ em không làm gì để anh có hạnh phúc? Không sao trả lời ngay lập tức: em đừng nói nữa, em đừng càm ràm nữa, em đừng có thương anh nhiều quá. Tại sao thương nhiều mà có vấn đề? Tại vì càng thương là càng đặt điều kiện,
càng thương là càng siết chặt. Mình thương theo cái cách của mình không có nghĩ người kia có cần hay là không cần. Mình nhân danh tình thương để mình buộc người đó phải thế này hay thế kia, mà trong khi người ta cần tự do hơn, là cần cái tình thương nặng trĩu của mình. Thực ra tình thương thì người ta rất là cần, nhưng mà nó phải nhẹ, nó phải thoải mái, nó phải bay lên chứ. Tình thương mình cứ bay là đà rồi nó cái bẹp xuống, rồi nằm một cục đó, thở không nổi. Cho nên nếu mà người thương mình được quyền lên tiếng thì họ sẽ yêu cầu mình một loạt danh sách của những điều đừng nên làm. Đừng làm gì nữa hết, mình cứ ngồi yên ở đó đi, thì mọi vấn đề sẽ từ từ giải quyết. Và khi mình ngồi yên cái mình thấy vấn đề nó khác. Sau nửa giờ ngồi thiền có chất lượng thì mình thấy cái câu chuyện đó nó không còn nặng nề như mình nghĩ nữa. Mình thấy nó nặng nề là tại vì tâm mình nó cũng đang rất là nặng nề. Đúng như cái câu nói của Đức Phật là vạn pháp duy tâm tạo. Tức là những gì mà bạn trông thấy, bạn cảm nhận là do chính cái tâm bạn đó nó dệt lên. Tâm bạn như thế nào thì bạn sẽ nhìn lên thực tại như thế ấy. Tôi xin diễn giải cái câu đó là như vậy. Và điều này các nhà khoa học cũng đã đồng thuận rồi. Giữa thế kỷ thứ 19, Fishbaum nói rằng là những gì mà chúng ta nhìn thấy nó chỉ phản ánh đúng với trình độ chúng ta đang có thôi, chứ thực tại nó không phải là như vậy. Cho nên khi mà bạn ngồi thiền, bạn ngồi yên xuống là bạn đang làm mới cái trình độ của mình lại. Tức là bạn làm cho cái thấy mình nó thuần khiết trở lại, trong sáng trở lại, minh mẫn, tinh anh trở lại. Cho nên khi mà có biến cố xảy ra, khi mà có sóng gió, khi mà có cảm xúc, các bạn đừng có giải quyết. Tại vì giải quyết trong lúc đó thì bao giờ mình cũng sẽ hối hận hết. Những quyết định trong lúc đó đều là sai lầm, đều là của tự ái, đều là của tổn thương, đều là của cảm xúc nông nổi nhất thời, đều là của sự cố chấp. Và khi bạn ngồi thiền xuống, ngồi yên xuống, tức là ngồi cho thật là yên nha, yên ở ngoài mà lẫn yên ở trong luôn á, thì tất cả những phiền não nó bắt đầu nó lắng xuống, nó rơi rụng, và tâm mình nó sáng ngời trở lại. Thì mình thấy vấn đề nó không còn nặng nề như trước nữa. Và thậm chí nếu mà bạn có công phu thiền tập nghiêm túc, nửa giờ ngồi thiền thật sự có chất lượng, tâm bạn nó có những cái chuyển biến rất là mạnh mẽ đó, thì bạn không những không có muốn trừng phạt người ấy nữa, mà bạn lại muốn quay về giúp đỡ. Tại mình nhận ra rằng người đó cũng là nạn nhân của chính họ, chính những phiền não bên trong họ. Mình thì còn biết ngồi thiền, biết cách chăm sóc bản thân, người đó bây giờ vẫn chưa biết gì hết. Người đó vẫn còn đấm đá lung tung hết. Người đó vẫn còn tưởng cái đối tượng mà làm cho người đó khổ là ai ở bên ngoài đó. Còn mình bây giờ mình tỉnh ra rồi, mình tỉnh ngộ, mình nhận ra được rằng chính cái phiền não của mình làm cho mình khổ chứ không ai. Mỗi ngày tôi chọn ngồi thật yên, nhìn rõ quê hương, rồi nghĩ lại mình. Tôi nghĩ là tại vì viết theo giai điệu thôi, cho nên là anh Sơn anh viết là nhìn rõ quê hương trước rồi mình nghĩ lại mình sao. Nhưng mà theo tôi thì theo tôi biết thì anh Sơn cũng đồng ý với cái quan điểm rằng là phải nghĩ lại mình trước, rồi mình nhìn rõ quê hương sao. Tức là phải tu thân trước, rồi mới tề gia trị quốc, rồi bình thiên hạ. Bạn không thể làm được đại cuộc nếu mà bạn chưa có đào luyện, chưa có thuần phục, chưa có chiến thắng được bản năng của mình, chưa có chiến thắng được cái tôi, cái sự ích kỷ, cái sự tham lam, cái sự hẹp hòi, thì làm cái gì, làm cái đại cuộc nào nó cũng có thể đưa đến sự thất bại, hoặc là nó gây ảnh hưởng tới quyền lợi chung. Tại vì cái tâm ban đầu của mình thì rất là tốt, cái beginner's mind của mình, cái khởi điểm nó hay ho lắm.
Mình bày ra dự án này dự án họ rất là vui, rất là hạnh phúc. Có những cái hoài bão rất là đẹp, nhưng mà đi nửa đường gãy gánh hết. Nửa đường rồi giận hờn, không nhìn mặt nhau được. Và tại vì sao? Tại vì ai cũng lao theo dự án, lao theo hoài bão mà quên chăm sóc cái tâm của mình, để cho phiền não nó trỗi dậy, để cho cái tôi nó trỗi dậy, để cho sự điên cuồng, sự ngạo mạn nổi dậy. Để rồi không biết chừng nào mình thực hiện được lý tưởng, không biết chừng nào mình thực hiện được hoài bão, mà bây giờ tan nát hết các liên hệ tình cảm. Các huynh đệ không còn nhìn mặt nhau được. Cái đó là do thiếu tu thân. Muốn bình thiên hạ thì phải đi từ trong ra ngoài, đi từ đơn vị nhỏ tới đơn vị lớn. Hoặc là nói như cụ Nguyễn Du là sao cho trong ấm thì ngoài mới êm. Tức là trong nhà mình ấm rồi thì ngoài đường nó mới êm được. Nếu muốn cho công sở êm thì nhà phải ấm trước. Muốn những người bên ngoài kính phục nghe lời mình thì những người trong nhà cũng phải quý trọng mình. Muốn giải quyết ổn thỏa việc công sở thì phải giải quyết cái đơn vị nhỏ nhất là gia đình của mình. Nhưng mà trong ở đây mình cũng có thể hiểu là ở trong tâm của mình, khi mà trong tâm mình nó ấm rồi đó, tức là nó ổn rồi đó, thì mọi việc bên ngoài mình rớ tới đâu thì nó yên tới đó. Còn nếu mà trong tâm mình nó bất ổn, nó không có ok rồi thì thấy cái gì nó cũng không có ok. Cho nên chúng ta lỡ lao ra ngoài trước thì bây giờ nên cố gắng sắp xếp để quay vào trong. Ít nhất là có hướng ngoại mà cũng có hướng nội, có quay ra ngoài nhưng mà cũng có quay vào trong. Nếu mà quay ra ngoài nhiều quá, vẫn tiếp tục tiêu hao năng lượng, vẫn lên xuống thất thường, vẫn đau khổ triền miên, thì nên nhấn mạnh cái phần quay vào bên trong nhiều hơn. Tức là cho mình một cơ hội tĩnh tu tuần lễ, vài tuần lễ, thậm chí là vài tháng, để hàm dưỡng tâm hồn. Khi bạn ngồi thiền, bạn ngồi yên nửa giờ 45 phút, bạn không còn bị đau chân, bạn không còn bị cảm giác như là kiến cắn hay là chênh vênh nó muốn siêu vẹo muốn ngã. Bạn ngồi đó mà bạn không có muốn đứng dậy nữa, bạn rất là enjoy cái khoảng cách đó. Và bạn ngồi cho thẳng lưng thì nhìn bạn giống như là một ngọn núi vậy. I am solid as a mountain. Tôi vững như là một ngọn núi. Mà trong bạn có cái tố chất đó, bạn mời hồi nó cũng lên. Còn nếu mà bạn ngồi bạn thả tự do cơ thể mình siêu vẹo đó, thì cái tâm mình nó cũng sẽ siêu vẹo theo. Và khi mà bạn ngồi yên như vậy đó, người khác đến tiếp xúc với bạn, họ cũng dè dặt, họ cũng nể trọng. Bởi cái năng lượng bạn phóng ra, cái biofield của bạn, nó làm cho những cái lăng xăng, những cái trộn rộn hay là những cái năng lượng tiêu cực bên kia cũng lắng xuống. Cái đó là tính tương tác giữa các cá thể trong một cái bản thể. Cho nên người kia hung hăng quá là có thể là do cái năng lượng bên bạn nó cũng không có ổn lắm đâu. Nói một cách khác là khi bạn phóng ra năng lượng bình an, bạn có một cái uy lực rõ rệt, thì bạn sẽ kích hoạt vào những cái hạt giống tốt lành ở bên kia, làm cho họ trở nên mềm ra, dễ thương hơn. Cho nên nhiều khi mình đừng có đi thay đổi người khác, khó lắm, mà hầu hết là không thành công. Thay đổi được một chút thôi, cho cục kẹo thì thay đổi, hết cho là hết thay đổi. Mà đâu phải là cục kẹo đâu, cho cái nhà, cho chiếc xe. Mình cứ thay đổi trước. Mình phải có một cuộc cách mạng toàn diện, một cuộc gội rửa thân tâm. Trịnh Công Sơn trong bài Chiếc lá thu phai có câu là: về thu xếp lại ngày trong nếp ngày, vội vàng thêm những phút yêu người. Cái vội vàng của Trịnh Công Sơn khác với vội vàng của Xuân Diệu. Của Xuân Diệu là thà một phút huy hoàng rồi chợt tắt, liều mạng, điên cuồng, bất chấp, không kiềm chế được.
tới đâu tính tới đó. Còn cái vội vàng của Trịnh Công Sơn đó là biết cái cơ hội mình còn sống trong cuộc đời này không có nhiều, cho nên còn giây phút nào còn sống thì mình hãy cố gắng làm cho người thương mình có hạnh phúc. Cái gì tha thứ được thì tha thứ, cái gì bỏ qua được thì bỏ qua, cái gì tốt đẹp nhất có thể cho nhau thì cho, chứ không có phí thời gian để mà giận hờn nữa, để mà tạo ra những cái khoảng cách cho nhau nữa. Cái đó là vội vàng thêm những phút yêu người. Thấy trước đây yêu chưa đủ. Yêu ở đây có nghĩa là giúp đỡ, nâng đỡ, chia sẻ, chứ có đủ. Và Trịnh Công Sơn cũng rất là muốn nhiều lần về thu xếp lại, mà chính anh cũng thu xếp cũng không xong. Đứng về mặt tình cảm thì tôi biết là anh Trịnh Công Sơn anh được lòng nhiều người lắm, nhưng mà bản thân còn nhiều cái bề bộn, nhất là liên hệ tình ái nhiều quá không sắp xếp được. Nói xấu anh giận, rồi tôi cũng hay chọc anh như vậy đấy. Rồi lúc này sắp xếp sao rồi anh? Nó cũng rửa. Hoặc là lâu lâu anh cũng hay nói cái giọng hơi giận hờn chút, này từ từ đã. Nên là mình cứ thúc ảnh phải sắp xếp cho gọn lại. Cái gì mình thấy cần cắt bỏ thì cắt bỏ. Cái gì tốt đẹp thì mình hãy cố gắng nuôi dưỡng, phát huy thêm. Mà phải có một cái cuộc cách mạng, phải có một cái giây phút tĩnh lặng, phải có sự tỉnh táo. Mình nhìn toàn bộ cục diện cuộc đời mình thì mình mới thấy ra được điều đó. Các bạn đến đây ở vài tuần là các bạn thấy, tức là tách ra khỏi cái môi trường mình đang sống, tách ra khỏi công việc mà nó lặp đi lặp lại mỗi ngày, tách ra khỏi cái vai mà mình đang thủ diễn, thì mình mới bắt đầu nhìn toàn diện cuộc đời mình. Giống như là bạn đứng ở trên cái ngọn núi mà nhìn xuống đồng bằng, bạn mới thấy là mình đã đi qua những chặng đường nào, mình đang làm cái gì đây. Cái câu thần chú mà trao cho các bạn là What am I doing here, thì các bạn có thể thêm vô là with my life. What am I doing with my life? Tôi đã làm gì cho cuộc sống của tôi đây? Làm cho nó bề bộn lên, làm cho nó lộn xộn lên, hay là nó đang đi theo đúng cái quỹ đạo của nó đi đúng thẳng về cái mục tiêu mà mình đã đặt ra. Các vị biết cái chữ bề bộn nó khác với chữ bộn bề đó nghe. Bề bộn có nghĩa là bạn hoàn toàn bị động, còn bộn bề là bạn thấy chủ động. Tức là bạn có nhiều việc nhưng mà bạn không bị cuốn vào công việc thì gọi là bộn bề. Còn bạn có nhiều việc nhưng mà bạn bị cuốn hết vào công việc nó chủ động lấy bạn không có sắp xếp gì được hết, thì gọi là bề bộn. Và mình chưa có chiến thắng những cái lòng tham của mình, chưa chiến thắng sự ích kỷ, sự toan tính của mình, mà mình nói là mình đang thương quê hương đất nước, mình đang làm những dự án lớn phục vụ cộng đồng thì hơi khó, rất khó nữa là cả. Như đã nói là cái điểm xuất phát rất là tốt, nhưng mà nửa đường mình không có kịp lòng được trước những cám dỗ, trước những chiếc bẫy ngọt ngào mà chúng ta đã từng thấy, đã từng chứng kiến. Có những người nhân danh lòng tốt, nhân danh tình thương mà đã làm khổ nhiều người. Mình nói mình thương người đó, lúc nào mình cũng mở miệng nói mình thương người đó, nhưng người đó lúc nào cũng than khổ vì mình cả. Vậy thì mình thương cái kiểu gì kỳ cục rồi. Mình thương sao người ta phải cảm thấy được nhiều hơn là mất chứ, phải cảm thấy an vui, hạnh phúc, hãnh diện về cái tình thương của mình, thì tình thương mình như vậy nó mới có kết quả, nó mới đúng đắn. Vậy thì cái kiểu thương của mình nhiều khi đó chỉ là một cái nhu cầu muốn được thương thôi. Mà nhu cầu muốn được thương nghĩa là vì bạn rồi, chứ không phải là vì người kia đâu. Hoặc là vì bạn nhiều, quá nhiều, mà vì người kia thì nó quá ít.
Cho nên tôi nghĩ rằng ai cũng cần phải được đào luyện, ai cũng cần được nuôi dưỡng tâm hồn. Nhất là những người mà lớn thuyền lớn sóng, những người mà lãnh đạo, những người có ảnh hưởng tới nhiều người, cần phải tu luyện nhiều hơn. Ở đây nói tu luyện chứ không có dám nói tu hành. Nói tu hành sẽ hiểu lầm là tưởng kêu đi theo Phật giáo hay cái gì. Tu luyện thì bạn có nhiều cách để tu luyện, tùy bạn chọn cách nào đó, miễn làm sao nó thuần phục được cái tôi ngạo mạn của mình, để mình đặt cái quyền lợi của tập thể, quyền lợi của cộng đồng, quyền lợi của người khác lên trên mình. Khi mình ngồi yên xuống, mình mới nhớ tới trách nhiệm bổn phận của mình. Có nhiều thứ mình vẫn chưa làm tốt, có những thứ còn dang dở, có nhiều cái điều hay ho mình muốn làm mà tới bây giờ vẫn chưa làm. Nhất là những người sống chung quanh mình còn nhiều kế hoạch để giúp đỡ họ, mà mình vẫn chưa đủ cảm hứng, chưa đủ động cơ để làm, mà không biết bao giờ mới làm. Và khi mà bạn ngồi yên xuống được rồi, nhiều thứ hay ho xảy ra nữa. Và vấn đề đây là có ngồi xuống được hay không. Cái gối sát bên đó mà ngồi không được, mới ngồi xuống đứng lên liền, giống như là ngồi trên cục thang. Tại vì có chuyện quan trọng phải làm. Mới ngồi xuống cái điện thoại nó reng, mới ngồi xuống nhớ chưa nhắn tin cho ai đó, mới ngồi xuống thôi chắc mình phải đi check email, mới ngồi xuống thôi phải đi nấu ăn chứ. Đó là thói quen của mình. Bây giờ mà bạn tạo dựng được một thói quen mà ngồi xuống, ít nhất một ngày bạn chỉ có nửa giờ thôi, buổi sáng bạn bỏ ra nửa giờ ngồi thiền, thì tôi nghĩ đó là một cuộc thay đổi lớn đấy, chứ không có nhỏ đâu. Bây giờ các vị tới đây mà 4 giờ mà dậy không nổi là bình thường thôi. Và như vậy không có nghĩa là các vị được ngủ nướng. Mình khó thức dậy, mình mệt mỏi là rất là bình thường, tại cơ thể mình không có quen cái kiểu này. Mà bạn buộc phải dựng đầu mình dậy để mà đi ngồi thiền, thì tôi nghĩ đó là một nỗ lực rất lớn, rất đáng trân trọng. Nhất là những vị lớn tuổi. Trời lạnh, vì đang ở trong chăn rất là ấm áp, có trong lều có 10 người, hơi rất là ấm. Và bây giờ mà thò đầu ra khỏi lều, lạnh thôi là lạnh. Mà đi rửa mặt cái nước gì mà lạnh ngắt, trong cái xứ gì mà không có nước ấm. Than giùm nhiều người. Nhưng mà đây là gì? Đây là đào luyện. Nếu bạn tiếp tục nằm trong chăn thì bạn sẽ dung dưỡng cái thói quen lười biếng của mình, hay là nuông chiều bản thân, tức là cứ thưởng liên tục, thưởng bản thân nhiều quá thì nó yếu đuối. Còn bạn tung ra khỏi chăn, mà thật ra khi mà bạn bước ra ngoài trời làm nóng cơ thể chừng 10 phút là nó ấm trở lại, và bạn sẽ rất là thích thú. Tại vì bạn được ngắm sao trời, bạn được hít thở không khí tinh anh của đất trời buổi sáng, bạn được trở về với chính mình rất là dễ dàng. Trong khi bạn tiếp tục ngủ thì nó cũng đâu có bổ dưỡng bao nhiêu đâu. Vậy thì một trong những cách để tạo sinh nội lực đó là bạn phải bớt hưởng thụ, mà phải thêm cái sự trải nghiệm, thêm sự thử thách, thêm những điều kiện khó khăn. Nói chính xác đó là bớt đón nhận những cảm giác dễ chịu, mà tập đón nhận những cảm giác khó chịu. Cho nên khi bạn sống chung với những người nghiêm khắc, những người khó tính, đó là một sự may mắn lớn để bạn được thường trực sống trong cảm giác khó chịu, để bạn được có nội lực. Tại một người mà muốn phục vụ cộng đồng thì phải có cái tính bất động rất là cao, vững chãi. Chứ còn người ta mới nói nặng chút xíu là bí xị cái mặt hay là rơi nước mắt là thôi, phục vụ gì đừng nữa. Tại vì phục vụ cộng đồng là việc rất là cao cả, không phải dễ làm đâu. Phục vụ một người còn khó, ở đâu phục vụ đám đông. Mà muốn như vậy thì phải có một cái nội lực vững vàng mới được. Và muốn có nội lực vững vàng thì phải ít hưởng thụ. Cho nên ở đây điều kiện vật chất rất là sơ sài, cũng không đến nỗi nghèo nàn lắm. Nhưng mà tại vì muốn có một cái điều kiện như vậy để các bạn được tôi luyện. Mỗi ngày quý vị nên cố gắng sắp xếp mình được ngồi thiền nhiều hơn một lần. Nếu mình bận quá thì mình có thể ngồi 15 phút, thậm chí 5 phút cũng được.
Hoặc là cứ sau mỗi nửa giờ bạn có một cái tín hiệu nào đó. Ở trên Google họ có cài đặt cái tiếng chuông Mindfulness Bell. Bạn có thể download cái đó xuống, bỏ vào trong cái điện thoại mình. Nửa tiếng tiếng chuông nó vang lên thì mình sẽ dừng lại trong vòng 1 phút. Nửa tiếng tự tặng cho mình 1 phút nghỉ ngơi, dừng lại, thư giãn, quay trở về với chính mình. Nghĩa là bạn cũng đang tạo sinh nội lực, tức là công việc đang ra hấp dẫn, nó kéo mình vào trong đó, nhưng mình quyết định dừng lại. Đang nói cũng dừng, giống như chuông ở đây vậy nè. Đang đi cũng dừng, đang làm gì cũng dừng hết. Nếu mà cả công ty đều như vậy thì hạnh phúc biết mấy. Một tiếng đó là một tiếng thiêng liêng, một tiếng không có tiếng ồn, một tiếng không có những năng lượng tiêu cực, một tiếng không có sự giận hờn. 1 phút tuy nó ít ỏi nhưng mà nó cứu vớt mình được nhiều thứ lắm. Nó kéo mình ra khỏi cái vũng lầy của phiền não, của khổ đau. Các vị nên ngồi thời gian đi, ngồi cho đều đặn, ngồi cho chuyên cần, thì chừng khoảng vài tuần các vị sẽ nghĩ ra được nhiều thứ hay ho lắm. Thiết kế đời sống trở lại theo cái câu về thu xếp lại. Làm từ từ thôi, đừng có làm quá. Những người thân trong gia đình mình giật mình hết hồn. Mà mới đi khóa thiền ở đây về cũng làm liền mấy ngày rồi xếp lép xuống, không muốn làm gì nữa hết. Tuyên bố này đó là từ đây về sau mình sẽ thế này thế kia, mọi người nhớ hết, chỉ có mình là quên. Và từ từ rồi các bạn sẽ làm được một cái điều là mình đang có những khó khăn mà mình vẫn đi ngồi thiền, để nó qua một bên. Đã cố gắng giải quyết rồi mà giải quyết không được thì đừng có cố nữa, để nạp năng lượng thêm đã, để làm cho đầu óc tỉnh táo ra đã, để cho trí tuệ nó bước ra cái đã, để cho sự tự ái, sự tổn thương nó lắng xuống cái đã, rồi hãy giải quyết. Mình cứ xách gói đi ngồi thiền. Rồi tới một lúc nào đó bạn sẽ có thể ngồi rất là yên giữa những cái biến động đang xảy ra xung quanh. Và bất động giữa mỗi biến động, đó là cái điểm đến cuối cùng của thiền tập. Chứ không phải là bạn bất động giữa những cái cảnh tĩnh lặng đâu. Bất động giữa những cái bất động thì dễ quá rồi. Ở đây bạn có thể ngồi yên hàng giờ, tại vì không có tiếng xe cộ ồn ào, không có điện thoại reng, không có tiếng anh ơi thay tả cho con chưa anh, hay là không có điện thoại khách hàng, thì ngồi yên rất là dễ. Tức là bất động giữa những cảnh không biến động. Nhưng mà đó chỉ là tập 1 thôi, phần 1. Phần nhập môn mới bắt đầu. Nhưng mà bạn luyện tập làm sao tới một lúc nào đó bạn bất động giữa mọi biến động. Bạn vẫn trở về cuộc sống đời thường, bạn vẫn làm việc, bạn vẫn deal với khách hàng, bạn vẫn tạo ra công ăn việc làm, bạn vẫn giúp đỡ mọi người, nhưng mà bạn vẫn giữ được phẩm chất của mình, vẫn không bị cuốn theo công việc, vẫn làm chủ được chính mình. Cái gọi là bất động giữa mọi biến động. Để làm được điều đó thì bạn phải góp nhặt từ những cái giờ ngồi thiền nho nhỏ, hoặc là từ những cái lúc mà mình đối diện với những cảm giác khó chịu, hoặc là buông bỏ những cảm giác dễ chịu, là bạn đang tạo ra sự bất động bên trong. Bất động tức là không bị cuốn theo ngoại cảnh, không bị ngoại cảnh tác động. Mà thật ra là khi mà bạn bớt nhu cầu về người khác, bớt đòi hỏi, thì tự dưng là bạn bớt dao động, bạn bớt bị căng thẳng. Bạn căng thẳng, bạn lo lắng, bạn sợ hãi là tại vì bạn muốn nắm giữ nhiều thứ quá. Bạn sợ nó phải trở thành như thế này hay là thế kia. Còn bây giờ bạn mặc kệ, sao cũng được. Tại vì nội lực ở trong bạn, tài năng ở trong bạn, cái đó đâu có ai xâm phạm được đâu. Tin vào điều đó cho nên bạn cứ ngồi yên ra, để mọi thứ nó diễn ra theo nguyên tắc nhân quả và duyên sinh, theo cái quy trình của nó. Chứ bạn đâu có thể can thiệp hết mọi chuyện trong cuộc đời, phải không? Cho đó để trời đất tính. Mình tính những cái nào nằm trong tầm tay của mình. Cố gắng hết lòng giải quyết những thứ trong tầm tay của mình. Còn những thứ ngoài tầm tay thì cứ để trời đất tính.
Trời đất ở đây theo cái nghĩa là bạn có nhân thì bạn sẽ gặt được quả. Chẳng phải là ông bà tổ tiên mình có nói là phải có thiên thời địa lợi và cả nhân hòa. Thiên thời là cái điều kiện nhân duyên của trời đất ấy, nó có phù hợp để cho bạn làm chuyện đó hay không. Trời đất muốn bạn làm không. Trời đất đây có nghĩa là nguyên tắc nhân quả và duyên sinh, chứ không phải là một thượng đế, một cá thể biệt lập. Cái điều kiện tốt bạn phóng ra nó đủ để nó thu hút những điều kiện tốt khác đến với bạn chưa? Bạn có tạo ra những cái good karma, những cái năng lượng tốt chưa? Nếu chưa thì trời đất đâu có thể cho bạn nợ được, đâu có thể giúp bạn làm cái chuyện to tát ấy được. Còn địa lợi tức là điều kiện xã hội, điều kiện chính trị, điều kiện an ninh. Còn nhân hòa đó là điều kiện con người. Con người tập thể có đồng lòng với bạn không? Có bao nhiêu người chống bạn? Các bạn có bao nhiêu đối thủ cạnh tranh? Những người thân của bạn, những người đồng hội đồng thuyền với bạn có đồng tâm hiệp lực với bạn hay không? Cái đó là nhân hòa, tức là đưa tới sự hòa hợp của đoàn thể thì mới làm được chuyện lớn. Tất cả cùng đi về một hướng mới được. Tất cả các thủy thủ trên con thuyền đều đồng tâm đi về hướng Bắc thì mới đi tới hướng Bắc được. Chứ trong đó có một số người muốn đi về hướng Nam thì làm sao mà cùng nhau đi về hướng Bắc được. Và khi bạn ngồi thiền rồi, bạn sẽ nhận ra được nhiều thứ lắm. Nhiều cái universal principle, nguyên tắc vận hành của đất trời. Rồi bạn sẽ tập sống thuận thảo theo đất trời. Và chúng ta chỉ có thể phát huy hết cái tiềm lực của mình khi mình sống hòa thuận với đất trời. Còn mà mình tương khắc, tương phản, sống trái với lại quy luật của trời đất thì chỉ có bị sự hủy diệt, rủi ro, tai nạn, bất trắc. Mà mình thấy một người sống thuận thảo theo đất trời dễ nhìn ra lắm. Họ làm mọi thứ đều rất là hanh thông, dễ dàng. Mặc dù có khó khăn nhưng mà rồi cũng vượt qua rất là dễ, là tại vì họ đi đúng theo quy luật của đất trời. Còn nếu mà mình không có những cái khoảng lặng, không có những giờ phút ngồi nhìn lại, không có một cái phương pháp để mà thuần hóa tâm hồn, để mà quản chế năng lượng tiêu cực, thì mỗi ngày cái phẩm chất đời sống của mình sẽ đi xuống, và mình sẽ đi lệch ra khỏi cái quỹ đạo hồi nào không hay. Rồi mình đánh mất cái mục tiêu ban đầu hồi nào mình không biết. Mình nhầm lẫn giữa phương tiện sống và mục đích sống. Mình sống không phải để đi kiếm tiền đâu các bạn. Mình sống không phải để đi làm việc đâu. Mình sống là để sống thôi. Sống một cuộc sống sâu sắc, có ý nghĩa, có giá trị, có tình người. Cái đó là mục đích cao cả của chúng ta, mục đích tối hậu, mục đích tối thượng. Còn đi làm kiếm tiền, quyền lực, địa vị thì cần thiết, nhưng mà nó chỉ đóng vai trò yểm trợ, phương tiện. Đừng có mất quá nhiều năng lượng, đừng có khổ sở, đừng có tiêu tốn quá nhiều cái giá trị quý báu chỉ vì những cái gọi là phương tiện thôi, thì nó oan ức lắm. Ở đây các bạn trẻ ở đây thì cũng phải làm việc, nhưng mà cố gắng làm việc trong cái tinh thần sự tỉnh thức, không có để công việc nó hãm hại mình, không có để công việc làm cho mình trở nên xấu xí đi, không có để cho công việc làm cho mình không có giữ được cái phong độ của mình. Cần dừng thì cũng sẽ chấp nhận dừng lại để bảo tồn lực lượng, bảo tồn năng lượng, bảo tồn phong độ. Chào mừng quý thính giả đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức. Chúng ta vừa nghe qua bài thuyết pháp thầy Minh Niệm. Sau đây, chúng ta cùng phân tích chủ đề này. Thật kỳ lạ, thất bại nào cũng vượt qua. Có bao giờ bạn đứng trước một thất bại lớn và tự hỏi, tại sao lại là mình? Tại sao mọi cố gắng vẫn không đủ? Tại sao cuộc đời cứ trút hết những mất mát lên vai ta? Thế rồi, bạn thấy mình rơi vào khoảng không.
Không ai hiểu, không ai ở lại. Và chính bạn cũng không còn muốn ở lại với chính mình. Nhưng rồi, một ngày nào đó, rất lạ, bạn nhìn lại và nhận ra mình đã vượt qua rồi. Không hiểu bằng cách nào, không rõ vào thời điểm nào, nhưng rõ ràng bạn đã không còn ở nơi cũ. Và đó là điều kỳ lạ nhất của thất bại. Nó không giết chết bạn, nó chỉ biến bạn thành một con người hoàn toàn khác. Thất bại không chỉ là sự kiện, mà là một cơn địa chấn nội tâm. Thầy Minh Niệm từng chia sẻ, chúng ta không đau vì những gì xảy ra, mà đau vì cách mình nghĩ về những điều ấy. Một lần mất việc, một cuộc chia tay, một cánh cửa đóng lại, tưởng chừng là chuyện nhỏ với người ngoài, nhưng lại trở thành cơn bão tàn phá tâm trí bạn. Vì sao? Vì ta gắn bản thân mình vào kết quả, vào kỳ vọng, vào sự công nhận từ người khác. Khi thất bại ập đến, không chỉ điều kiện bên ngoài mất đi, mà cả cái tôi ta xây dựng suốt bao năm cũng sụp đổ. Nhưng cũng chính lúc đó, nếu ta chịu dừng lại, lặng yên và quan sát, ta sẽ thấy rằng mọi thứ chỉ là biểu hiện, còn bản thể ta vẫn vẹn nguyên. Không ai vượt qua thất bại bằng sức mạnh, chỉ bằng sự tỉnh thức. Không phải bạn mạnh mẽ hơn, không phải bạn may mắn hơn, chỉ đơn giản là bạn ngồi lại được với chính mình trong những giờ phút tối nhất. Bạn không tìm cách chạy trốn nỗi đau, bạn không vội vã tìm một niềm vui thay thế. Bạn chỉ thở chậm và lắng nghe. Tĩnh lặng không chữa lành tức thì, nhưng nó là nền tảng để chữa lành thực sự bắt đầu. Khi bạn không còn vùng vẫy, bạn mới nghe được tiếng nói nhỏ bên trong: bạn ổn, ngay cả trong đau đớn này, bạn vẫn đang sống. Mỗi thất bại là một bài học được ngụy trang. Trong văn hóa phương Tây, người ta gọi đó là file forward, thất bại để tiến lên. Trong thiền định, ta gọi là hạt giống giác ngộ được tưới từ bóng tối. Thầy Minh Niệm nói, không có điều gì xảy ra mà không mang một bài học lớn cho tâm hồn. Nhưng bài học ấy không bao giờ đến trong sự ồn ào. Nó chỉ xuất hiện khi ta can đảm nhìn thẳng vào chính mình. Điều kỳ lạ, thất bại không làm bạn yếu hơn, mà thật ra khiến bạn sâu sắc hơn. Bạn có từng gặp một người đi qua nhiều biến cố mà vẫn nhẹ nhàng, từ tốn? Không vì họ sinh ra đã giác ngộ, mà vì họ đã đi qua địa ngục mà không bỏ rơi chính mình. Chính những người đã từng thất bại, mất mát, bị tổn thương sâu sắc lại có năng lượng chữa lành cho người khác. Vì họ không phán xét, họ hiểu, họ đã từng ở đó. Bạn cũng vậy. Sự vỡ vụn hôm nay có thể chính là ánh sáng đầu tiên của một phiên bản vững vàng hơn, từ bi hơn và thật sự là bạn hơn. Bây giờ, xin mời các bạn cùng bước vào 5 câu chuyện nhỏ để hiểu sâu hơn thông điệp này nhé. Câu chuyện Chiếc đèn dầu giữa gió. Một cậu bé mồ côi sống trong ngôi chùa nhỏ, mỗi đêm được phân công châm đèn trước tượng Phật. Có hôm gió lớn, mưa giông, đèn tắt, cậu ngồi khóc vì nghĩ mình thất bại. Sư thầy đến, không trách móc, chỉ châm lại đèn và nói: không phải đèn tắt là lỗi của con, việc của con là học cách châm lại mỗi khi nó tắt. Ý nghĩa, cuộc đời luôn có gió. Việc của ta không phải giữ đèn luôn sáng, mà là học cách bình tĩnh châm lại. Gợi ý thực hành: mỗi lần thất bại, hãy thở vào và hỏi: giờ phút này, điều tử tế nhất tôi có thể làm cho chính mình là gì? Câu chuyện Người chèo đò trong sương mù. Một thiền sư già mỗi sáng đều chèo đò qua sông. Một hôm, sương mù dày đặc, ông va phải một chiếc thuyền khác. Ông định nổi giận nhưng phát hiện chiếc thuyền ấy trống không. Ông bật cười. Hóa ra giận dữ không phải vì sự việc, mà vì tôi nghĩ có ai đó làm tổn thương tôi. Ý nghĩa, nhiều thất bại không phải do cuộc đời hại ta, mà do tâm ta gán nghĩa sai cho nó. Gợi ý thực hành: khi cảm thấy thất bại, hãy thử nghĩ nếu đây chỉ là một chiếc thuyền trống. Câu chuyện Cây tre mất 5 năm không lớn.
Một người nông dân gieo giống cây tre. Suốt 5 năm đầu, cây không lớn dù ông chăm sóc mỗi ngày. Nhiều người cười chê. Nhưng đến năm thứ 6, cây tre vươn cao 25 mét trong 6 tuần. Câu hỏi ở đây là cây tre lớn trong 6 tuần hay trong 6 năm? Ý nghĩa, có những thành quả đòi hỏi sự bền bỉ âm thầm và ta thường buông bỏ ngay trước khi điều kỳ diệu xảy ra. Gợi ý thực hành: mỗi ngày, hãy làm một điều nhỏ hướng về sự phục hồi, dù bạn chưa thấy kết quả. Câu chuyện mảnh gương vỡ trong lòng sông. Một cô gái mất phương hướng sau thất bại. Cô tìm đến bờ sông và ném chiếc gương soi vào nước, tan vỡ. Nhưng sau nhiều năm, chính cô lại soi thấy mình rõ ràng hơn qua dòng sông ấy. Chỉ khi gương vỡ, ta mới thôi soi gương và bắt đầu nhìn thật kỹ vào chính mình. Ý nghĩa, đôi khi ta chỉ bắt đầu hành trình chữa lành sau một vết thương lớn. Gợi ý thực hành: hãy xem thất bại như tiếng chuông đánh thức, không phải bản án. Câu chuyện cái cây không ai tưới. Trong sân chùa có một cái cây khô. Ai cũng bảo nó sẽ chết. Nhưng có một hôm, một chú tiểu nhỏ bắt đầu đến tưới nước, không ngày nào quên. Sau 100 ngày, mầm non xanh đầu tiên nhú lên. Mọi người kinh ngạc, nhưng chú tiểu chỉ cười. Con tưới vừa để hy vọng cây sẽ sống, vừa để cho tâm mình không khô héo. Ý nghĩa, vượt qua thất bại không phải để chiến thắng, mà để giữ cho tâm hồn mình không đóng băng. Gợi ý thực hành: dù thất bại, vẫn hãy tưới nước bằng sự kiên nhẫn, bằng lòng từ, bằng hơi thở tỉnh thức. Phần kết: thất bại nào cũng vượt qua, không phải vì ta giỏi hơn người khác, mà vì bên trong ta luôn có một hạt mầm hồi sinh, chỉ chờ được tưới tẩm bằng chánh niệm và từ bi. Nếu bạn đang ở giữa những ngày khó khăn, hãy nhớ, bạn không cô độc, bạn đang được uốn nắn. Và một ngày nào đó, bạn sẽ kể lại hành trình này với sự biết ơn sâu sắc. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo của hành trình sống tỉnh thức. Tặng bạn một khoảnh khắc chậm lại để thấy thật kỳ lạ. Thất bại nào cũng vượt qua, học cách đứng lên và kết nối với chính mình. Không có thất bại, tất cả chỉ là thử thách.